Sau khi dọn vào nhà mới, tôi bị kéo vào một nhóm chat kỳ lạ. Mọi người trong nhóm thích giả làm động vật để trò chuyện. Tôi ngày nào cũng hóng hớt thích thú, nhưng chẳng bao giờ lên tiếng. Cho tới một ngày, nhà tôi có chuột lẻn vào. Tôi lên nhóm hỏi, cho hỏi gần đây có dịch vụ bắt chuột nào xịn không? Dịch vụ bắt chuột à? Chưa gì đã có tin nhắn, siêu năng lực bắt chuột tới liền nè. Giá 2 hộp đồ hộp, không mặc cả nha. Mèo đã tới cửa nhà bạn rồi đó. Mở cửa đi, ngoài cửa có một chú mèo can đang đứng chờ nè. Ngày đầu tiên dọn vào nhà mới, tôi đã bị kéo vào một nhóm chat kỳ cục. Nhóm tên là trao đổi giữa các tinh linh thú cưng. Ảnh đại diện của mọi người toàn là mấy con vật dễ thương. Lúc đầu tôi chẳng để ý lắm, chỉ nghĩ chắc quản lý khu kéo tôi vào nhóm để tiện thông báo tin tức thôi. Cho tới một ngày, tôi vô tình lướt qua nhóm chat. Đáng ghét, ăn vụng đồ ăn bị phát hiện rồi. Mẹ tôi đánh mông tôi mấy cái luôn. Tối nay phải cắn hỏng dép của mẹ mới được. Đồ vô dụng, để người xúc phấn cưới lên đầu mày luôn hả? Tôi tò mò hỏi, mấy bạn uống nước có thấy nước cay cay không? Đồ ngốc, chắc chắn máy lọc nước bị dò điện rồi. Sao không đạp cho nó lật luôn đi? Tôi ngồi xem mê mẩn cả buổi, nghĩ chắc đây là mấy đứa nhỏ con của dân trong khu. Rất là năng động, đang giả làm động vật để chat chít. Nhìn mấy câu nói đáng yêu của tụi nó, tôi còn thấy ấm lòng nữa. Đúng lúc đó, một tin nhắn bất ngờ hiện lên. Hình như nhà tôi có người lạ vào. Ảnh đại diện của bạn đó là một chú Husky nhỏ. Xem lại mấy tin nhắn trước của bạn, cảm giác như là một bé chừng 4-5 tuổi. Tôi giật mình, định hỏi xem bé có ở nhà một mình không, thì thấy cả nhóm bắt đầu nghi ngờ trí thông minh của bé. Mày chắc là người lạ thật không? Nhà mày lại có người lạ vào nữa hả? Lần trước người lạ vào cũng là mày, chỉ là thay bộ đồ khác thôi. Ba ơi, dùng chuông mèo đi. Tao giúp mày dùng chuông mèo nha. Tôi ngập ngừng chưa kịp nhắn thì ngay giây sau, chú Husky nhỏ nhắn lại. Hi hi, hóa ra là ba tôi đeo khẩu trang về làm phần thưởng. Tối nay tao sẽ tè lên sàn phòng 3. Hú hồn một phen, tôi vừa thấy buồn cười, lại vừa thấy có gì đó sai sai. Hôm đó tôi đi phỏng vấn về hơi muộn, vừa bật đèn lên thì bất ngờ thấy một bóng đen lướt qua sàn phòng khách. Tim tôi đập thình thịch, định cúi xuống nhìn, thì từ dưới bàn trà, một con chuột to đùng lao thẳng tới chân tôi luôn. Tôi hét lên rồi nhảy phóc lên bàn trà, hoảng loạn nhắn ngay vào nhóm, nhà tôi có chuột rồi. Cho hỏi gần đây có dịch vụ bắt chuột nào xịn. Tớ liền bắt được con chuột đáng sợ này không? Chuột là gì vậy? Chuột là một món đồ chơi nhỏ chạy nhanh lắm, còn kêu chít chít nữa. Ba tôi không cho tôi chơi đâu. Mày mới vào hả? Trước giờ chưa thấy mày bao giờ. Sao ảnh đại diện của mày lại là người vậy? Nhà mày là giống loài gì? Ảnh đại diện không được là người hả? Giống loài là sao vậy? Chưa kịp nghĩ kỹ, tiếng chít chít của chuột làm tôi dựng hết lông tơ. Tôi vội mở FYP định tìm dịch vụ tới nhà, thì trong nhóm có người nhắn 2 hộp đồ hộp, không mặc cả nha. Tới liền đây, đã tới cửa nhà bạn rồi đó. Mở cửa đi nha. Nhanh vậy sao? Tôi mở cửa ra, hành lang trống không, chẳng có ai. Định đóng cửa lại thì một tiếng meo làm tôi chú ý. Một chú mèo cam lịch sự đứng ngay cửa. 4 mắt nhìn nhau, một ý nghĩ khó tin lóe lên trong đầu tôi. Mày là siêu năng lực bắt chuột hả? Chú mèo cam kêu meo meo 2 tiếng. Nhóm hiện tin nhắn là mèo đây. 2 hộp đồ hộp, bắt đầu làm liền nha. Tôi ngỡ ngàng định đưa tay sờ đầu mèo. Mèo cam nghiêng đầu né, kêu meo meo meo. Cái này tính giá khác nha. Sờ sờ là nửa cây xúc xích đó. Tôi không nuôi thú cưng, nhà đương nhiên chẳng có đồ hộp cho mèo. Thương lượng với mèo cam dùng 4 cây xúc xích làm thù lao. Nó gật đầu đồng ý, nhưng đòi trả góp cơ. Thỏa thuận xong xuôi, chú mèo cam nhanh nhẹn đuổi theo từ phòng khách tới bếp. Chẳng mấy chốc đã tóm được con chuột. Sợ tôi hoảng, nó tha con chuột ra ngoài cửa luôn. Hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc. Mèo, trả trước một cây xúc xích nha. Còn lại lần sau tao tới lấy. Tôi đưa cho mèo cam một cây xúc xích. Nó ngậm xúc xích rồi đi mất. Tới khi nhà yên tĩnh lại, tôi mới hoàn hồn. Cảm giác như vừa mơ một giấc vậy. Mấy con vật trong nhóm trao đổi tinh linh thú cưng, hóa ra là thật luôn. Hôm sau tôi vội đi phỏng vấn. Đang đợi thang máy thi, một bạn nữ dắt chú Husky bước vào. Con chó này trông quen quen.
Tôi nhìn chằm chằm vào nó. Nó phát hiện ra cũng nhìn chằm chằm lại tôi. Bạn nữ thấy vậy hỏi, hai người quen nhau hả? Tôi vội lắc đầu. Biết giải thích sao đây? Tôi nghĩ con Hasiki này chính là con trong nhóm. Đúng lúc đó, nhóm tinh linh thú cưng hiện tin nhắn. Thấy một anh nhỏ trong thang máy. Trông quen quen. Hình như gặp ở đâu rồi nha. Anh ấy đẹp trai quá, muốn được sờ sờ. Chó ngốc, chó ngốc. Tôi ngồi xổm xuống, thử đưa tay ra xem sao. Cố nhiên Hasiki thò đầu ra cọ cọ. Bạn nữ nhìn tôi với vẻ còn bảo không quen nữa. Tôi vừa vuốt chó, vừa hỏi nhỏ, bạn tên gì vậy? Tô Tiểu Na, tôi chân chó, chào bạn nha. Tô Tiểu Na, mình là Tô Tiểu Na. Tôi ngượng ngùng ngẩng lên, xin lỗi. Tôi chưa kịp nghĩ kỹ, là tôi phản ứng chậm. Nó tên là Phì Phì, chạy vậy cả buổi sáng, phỏng vấn 3 công ty. Nhưng kết quả chẳng khả quan lắm. Tôi định về nhà ăn chút gì đó đã. Đi dọc đường về, bỗng thấy một tiệm đồ thú cưng đang sang nhượng. Nghĩ tới nhóm tinh linh thú cưng, tôi chợt nảy ra ý tưởng, đây chẳng phải cơ hội hiểu rõ nhu cầu khách hàng sao? Làm luôn. Ai còn muốn đi làm công nữa? Tôi tính toán tiền tiết kiệm, lập tức liên hệ chủ cũ, nhận luôn cái tiệm. Rồi lên nhóm quảng cáo ngay. Món đồ chơi này có ai thích không nè? Lên hàng mới, bánh quy, đồ đông khô, đồ ăn vặt, mời các bạn dẫn người xúc phân tới thử nha. Quảng cáo vừa đăng, nhóm nổ tung luôn. Chưa từng có con vật nào đăng video trong nhóm. Tụi nó lập tức nhận ra tôi khác biệt. Là người, là người. Là người thật luôn. Người lọt vào rồi. Mèo đã bảo tụi mày rồi mà. Nhân loại đó, mày hỏi dù mèo được có thích cắt móng không? Lúc đầu, mấy bé thú trong nhóm ngạc nhiên vì tôi là người. Thấy tôi không có ý xấu, tụi nó cũng quen dần. Còn hay nhờ tôi nhắn gửi tới người xúc phân của tụi nó. Thế là tôi tung ngay chương trình ưu đãi đặc biệt. Chỉ cần mua một lần trên 500.000, tôi sẽ tư vấn miễn phí cho thú cưng một lần. Khách đầu tiên tới là Tô Tiểu Na. Cô ấy mua cho Phì Phì 10 cân thức ăn chó và vài món đồ chơi. Mày thật sự nói chuyện được với tụi nó hả? Tôi ngập ngừng không biết trả lời sao. Cô ấy nhướng mày, cười, được thôi. Vậy mày hỏi nó giùm tao, nó ăn nhiều quá. Mẹ nuôi không nổi nó nữa rồi. Nó tự kiếm ăn được không? Tôi vẫy tay với Phì Phì, nhân tiện cầm điện thoại nhắn vào nhóm luôn. Tôi nhịn cười nói, Phì Phì bảo rồi nha. Bạn hết tiền cũng không sao, nó có thể ra ngoài tự kiếm ăn. Còn dẫn bạn đi cùng nữa. Lúc đó nó ăn phần ngon, bạn ăn phần thừa nha. Tô Tiểu Na ngượng chín mặt cúi đầu xuống. Phì Phì thì ngây thơ nhìn lại cô ấy. Chó ngốc, mày báo đáp vậy hả? Chủ nhân vất vả nuôi mày lớn không sao nổi. Khách thứ hai tới cũng là người quen. À không, phải nói là mèo quen mới đúng. Là chú mèo tên Mao Mao trong nhóm. Chủ của nó là một anh chàng. Anh ấy ôm mèo, ngượng ngùng nhìn tôi. Dạo này Mao Mao hơi lạ, cứ kêu meo meo trước tủ quần áo hoài. Tôi hơi sợ. Nếu cậu thật sự nói chuyện được với thú cưng, có thể hỏi giúp tôi xem nó sao không? Tôi lập tức nhớ tới mấy tin tức trên mạng, kiểu như người lạ trốn trong tủ quần áo gì đó. Nhưng anh chàng bảo không phải. Tôi sợ có chuyện đó, nên kiểm tra kỹ rồi. Trong tủ chẳng có gì cả. Vậy thì lạ thật. Thế này đi, anh đưa Mao Mao cho tôi. Tôi dẫn nó vào phòng hỏi chuyện chút. Anh chàng tuy hơi ngạc nhiên với cách làm của tôi, nhưng vẫn giao Mao Mao cho tôi. Tôi nhận Mao Mao, ôm nó vào trong nhà, rồi lập tức tắt nó trong nhóm. Trong tủ có gì vậy Mao Mao? Là dưới tủ. Tao bị rơi xuống dưới tủ rồi. Mày không phải đang ở đây ngon lành sao? Là một tao khác. Tao nhỏ hơn chút. Trí thông minh của thú cưng hầu hết giống như trẻ con vậy. Có lúc tụi nó diễn đạt không rõ ràng lắm. Tôi đang mù mờ chưa hiểu, thì trong nhóm có bé khác nhắn, Mao Mao. Có thể là hình của nó đó, hoặc là thứ gì đó giống nó. Người nhắn là một chú Hasiki. Trong đám thú cưng ngây thơ, nó nổi bật vì thông minh hơn hẳn. Tôi theo gợi ý của nó hỏi Mao Mao thêm vài câu. Quả nhiên đúng như nó nói. Tôi kể lại nguyên 11 kết quả cho anh chàng. Có thứ gì đó kẹt dưới tủ, khó lấy ra lắm. Anh phải tự nghĩ cách nha. Đưa Mao Mao về, nó sẽ chỉ vị trí cho anh. Nó thích thứ đó lắm, không lấy được, nên cứ lo lắng mãi. Anh chàng bán tin bán nghi rời đi. Một tiếng sau, anh nhắn tôi, trời ơi,
Cậu đỉnh thật luôn. Dưới tủ đúng là có đồ thật. Nằm tốt ở góc. Lấy khó lắm. Bảo sao tôi nhìn mấy lần trước. Chẳng thấy gì. Rồi anh gửi thêm một tấm hình. Hình chính là chú mèo Mau Mau vừa nãy. Chính xác hơn là Mau Mau lúc nhỏ. Thảo nào Mau Mau bảo là tao nhỏ hơn. Sau vụ này, anh chàng thành fan cuồng của tôi luôn. Nhờ anh ấy, cửa hàng đông khách hơn hẳn. Cuộc sống của tôi dần ổn định. Ngoài việc phục vụ khách mỗi ngày, kiểm hàng, hòng nhóm chat, tôi còn để nước và đồ ăn tươi ở cửa. Cho mấy bé lưu lạc trong nhóm ghé ăn. Khác với thú cưng nhà, mấy bé lưu lạc thường im lặng lắm. Tụi nó không có nhà, cũng chẳng có chuyện gì chung để nói với thú khác. Có bé còn bị bỏ rơi, nên ghét con người lắm. May mà tụi nó không từ chối đồ ăn. Dù nhiều lúc ăn xong thức ăn mèo, tụi nó cũng chẳng nói gì với tôi. Nhưng mấy buổi sáng liên tục, tôi thấy vài bông hoa để trước cửa. Bé lưu lạc hay ghé nhất là Cuca. Nó bảo dạo này bắt chuột ế lắm. Tôi rót cho nó một bát thức ăn mèo. Nó cảm động lắm. Ngươi à, mày tốt với mèo quá. Mèo cho mày sờ đầu nha. Sau này mèo dẫn đàn em bảo kê cho mày. Được đó, vậy mày có muốn ở lại với tao không? Cuca lắc đầu từ chối. Tao còn nhiều đàn em phải chăm sóc. Có cần gì thì cứ gọi tao bất cứ lúc nào. Vậy mày với đàn em mà đói, cứ ghé đây bất cứ lúc nào nha. Sau này trời lạnh, tụi mày có thể vào tiệm nghỉ ngơi tránh rét. Nhưng mày phải trông chừng tụi nó, không được phá phách nha. Cuca cọ tay tôi, kêu meo meo đồng ý. Hôm đó tôi vừa tiễn một khách xong, định ngồi nghỉ một chút, thì thấy một chú chó Shiba Shibam trong nhóm. Tức quá, tôi tức quá. Mẹ nuôi cái tên đáng ghét này, cứ tự chạy ra ngoài chơi, lại còn ăn vụng đồ ăn nữa. Làm sao đây? Ăn vụng đồ ăn à? Vậy thì xong đời rồi. Đợi mẹ nuôi bắt được là tiêu. Đè lên giường, gọi nó tới, bảo nó chờ đó có thưởng nha. Đồ vô dụng, đi đánh người xúc phân một trận, cho nó biết ai mới là trùng trong nhà. Nó là giống gì vậy? Giống mẹ nuôi luôn á. Nếu là đực, chắc là bạn đời của chủ mày đó. Loại đực này hay đánh bạn đời của nó. Rất xấu xa và hung dữ lắm. Mày phải bảo vệ mẹ nuôi của mày nha. Bảo vệ mẹ nuôi, bảo vệ mẹ nuôi. Chú Husky này chắc từng có trải nghiệm không vui, nên rất ghét con trai. Tôi sợ Shiba bị hiểu lầm, nên nhắn ngay trong nhóm. Nếu chủ không gặp nguy hiểm, chó ngoan không được cắn người bậy nha, sẽ bị chủ bỏ rơi đó. Nếu đối phương bị thương nặng lắm, chó có thể bị bắt đi xa luôn á. Lúc đó, ba mẹ nuôi của tụi mày sẽ buồn lắm luôn. Husky không nhắn gì nữa. Mấy bé thú khác nghe chủ sẽ buồn, cũng khuyên thêm vài câu. Tôi định nhắn thêm gì đó, thì đúng lúc có một anh chàng bước vào. Anh mua vài hộp đồ ăn chó bán chạy. Thanh toán xong, anh ngập ngừng nhìn tôi. Nghe nói mua trên 500.000 là được tư vấn thú cưng. Đúng rồi, tôi muốn hỏi chút. Con chó của bạn gái tôi hình như nghĩ tôi cũng là thú cưng của bạn gái. Nó cứ nhắm vào tôi. Làm sao đây? Tôi bất giác nghĩ tới chú si bê đang tức giận kia. Mấy bé thú thường suy nghĩ đơn giản lắm. Thật ra không có ý xấu đâu. Anh thử tự mình cho nó ăn, dắt nó đi dạo vài lần xem. Nếu vẫn không được nó chấp nhận, thì ít nhất cũng sống hòa bình được. Nhưng quan trọng nhất là không được làm hại chủ của nó, tức là bạn gái anh đó. Nếu không, nó sẽ ghét anh gấp đôi luôn. Dạ, được, cảm ơn cậu. Sau này tôi mới biết, con Shiba trong nhóm quả nhiên là chó của bạn gái anh này. May mà nó nghe lời khuyên trong nhóm. Ngoài việc thích tranh đồ chơi nhồi bông với anh, nó không làm gì quá đáng. Thứ bảy, tiện đón một khách đặc biệt. Chào bạn, tôi được bạn giới thiệu tới. Con chó của tôi rõ ràng khỏe mạnh, nhưng cứ không chịu ăn gì cả. Đã đi khám ở viện rồi, cơ thể không có vấn đề gì. Làm ơn hỏi giúp tôi xem, nó không ăn là vì sao vậy? Khách này không phải chó gần đây, nên đương nhiên không có trong nhóm tinh linh. Tôi không thể nói chuyện trực tiếp được, nhưng chuyện này không làm khó tôi. Tôi lập tức lên nhóm kêu gọi. Gần đây có bé dễ thương nào muốn giúp đỡ không? Chỉ cần ghé tiệm một lát thôi. Chưa tới 5 phút, mấy bé mèo chó đã đứng trước cửa. Ê, chào, cho xin cơm nha. Tôi cố gắng dùng lời lẽ đơn giản giải thích nhu cầu phiên dịch, rồi chọn một chú chó hiểu chuyện.
dẫn vào trong. Lúc này, chú chó của khách đang nằm ủ rũ dưới sàn. Trông chẳng có chút sức sống nào. Chú chó nhỏ cúi đầu ngửi ngửi nó. Gâu gâu, ẳng ẳng. Sau một hồi trò chuyện, chú chó nhỏ bắt đầu chăm chỉ nhắn tin trong nhóm. Nó bảo nó không phải không muốn ăn, nhưng muốn để dành trước cho bạn bè. Chủ của nó không cho bạn nó vào sân. Nó lâu lắm rồi không gặp tụi bạn, nên hơi lo lắng. Tôi khen ngợi, xoa đầu chú phiên dịch viên nhỏ. Rồi quay sang hỏi khách. Nó có bạn nào hay tới nhà chơi không? Mà lâu rồi không gặp ấy. Không có đâu, tôi dắt nó đi dạo mỗi ngày mà. Khoan, đợi chút. Ý nó là mấy con mèo đó hả? Rồi khách kể lại chuyện gần đây. Nhà tôi ở tầng 1, có cái sân nhỏ. Đồ ăn và nước của chó thường để ngoài sân. Dạo trước, tôi thấy nó không ăn nhiều, nên xem ngay camera ra ngoài sân. Hóa ra cứ khi tôi để đồ ăn cho nó, chẳng bao lâu sau là mấy con mèo tới ăn. Rồi tôi thấy con chó nhà tôi lùi xa xa, chẳng dám lại gần. Tôi tưởng nó bị bắt nạt, nên đuổi mấy con mèo đó đi. Hóa ra đó là bạn của nó à? Tôi lắc đầu. Chó nhỏ bảo bạn nó toàn là mấy bé lưu lạc, tính nhát lắm. Nó sợ tụi bạn không dám ăn, nên giả vờ no rồi trốn đi. Chó nhà bạn là một bé siêu tốt bụng luôn đó. Bé cưng, mày là bé cưng tuyệt nhất thế giới. Khách xót xa ông chú chó lên. Lúc đi còn mua thêm một đống thức ăn mèo. Khi việc giao tiếp đã quen, tôi mua thêm thiết bị mới, thêm dịch vụ tắm rửa. Có bé mèo bé chó không thích tắm vì ghét tiếng máy sấy ồn ào. Có bé thì to con quá, tắm ở nhà không tiện. Chủ của chú Husky kia từng dẫn nó tới vài lần. Chào người. Mày là người trong nhóm đúng không? Tao nhận ra mày rồi. Tôi cười gật đầu. Lúc thanh toán, chủ nó đưa mã Kuto qua. Tôi để ý trên cổ tay anh có vết xanh. Thấy tôi nhìn, anh vội giấu tay ra sau lưng. Va phải đâu à? Nhóm tinh linh thú cưng có bao nhiêu mèo chó. Nhờ tụi nó quảng cáo, danh tiếng của tôi lan xa trong giới động vật, nên thỉnh thoảng có mấy bé tới ăn vạ. Như hôm nay có con quạ nằm trước cửa giả chết xin nước uống. Mai lại có chú sóc nhỏ gõ cửa xin hạt rẻ. May mà toàn yêu cầu nhẹ nhàng. Hôm đó tôi đang trải lông cho Cúc Ca ngoài cửa, thì một chú chó nhỏ run rẩy lảo đảo bước tới trước tiệm. Tôi đứng dậy lấy một nắm thức ăn chó cho nó, nhưng chú chó không ăn. Cúc Ca tiến tới ngửi ngửi. Người ơi, con chó này sắp không qua khỏi rồi. Tôi giật mình, vội nhờ Cúc Ca dịch giúp trong nhóm. Nhưng kỳ diệu thay, Cúc Ca kéo luôn chú chó vào nhóm. Nó chắc là chó lưu lạc. Gâu, không phải lưu lạc. Câu là của chủ, Gâu tới tìm chủ đây. Gâu tên là Lai Phúc. Nghe nói ở đây có người nói chuyện được với thú. Đi đường xa là mới tới được. Gâu mắt mờ rồi, chẳng thấy rõ gì nữa. Gâu biết mình sắp không trụ được. Gâu muốn trước khi đi được ngửi mùi chủ lần nữa. Mày bị bỏ rơi hả? Gâu không bị bỏ rơi. Chủ bảo Gâu đợi chủ. Chủ bận việc nên quên đón Gâu về thôi. Lai Phúc, hình như tao nghe chuyện của mày rồi. Mày đợi lâu lắm rồi đúng không? Gâu không nhớ nữa. Gâu chỉ biết lâu lắm. Lâu rồi không ngửi thấy mùi chủ. Đã lâu tới mức sắp quên luôn rồi. Người ơi, cầu xin mày giúp Gâu đi mà. Hộp đồ hộp chia mày một miếng. Cả của tao nữa. Có tao nữa. Cuối cùng Cúc Ca cũng năn nỉ theo. Bất đắc dĩ, tôi đành hứa giúp Lai Phúc tìm hiểu. Tôi chụp ảnh Lai Phúc, gửi liền mấy nhóm khách hàng. Nhưng tin tức nhận được chỉ là Lai Phúc là chó lưu lạc ở khu khác. Nó đợi chủ ở cổng khu đã ít nhất 7-8 năm rồi, nhưng chủ nó chẳng bao giờ tới. Có người từng muốn nhận nuôi, nhưng Lai Phúc không chịu đi. Ngoài ra chẳng còn tin gì nữa. Tôi định giữ Lai Phúc vài ngày để chờ tin. Không được, Gâu phải về. Gâu sợ chủ tới mà không thấy Gâu. Tôi không để nó tự đi xa vậy nữa. Gọi luôn một chiếc xe. Trên đường, xe rẽ hết khúc này tới khúc khác.
Đèn đỏ nhấp nháy liên tục. Lai Phúc dường như không biết đường này nguy hiểm cỡ nào. Nó chỉ biết nó muốn gặp chủ. Cũng như tôi không hiểu một chú chó mắt mờ, cơ thể yếu tới mức sắp không trụ nổi, làm sao từng bước tìm được tới tôi. Xe nhanh chóng tới trước một khu. Xuống xe, bác bảo vệ cổng quen thuộc chào Lai Phúc. Tôi tiện miệng hỏi vài câu. Nghe nói lúc dọn nhà, họ bỏ quên nó. Chắc là không muốn nuôi nữa đâu. Ôi, gần 10 năm rồi. Con chó này già tới mức chẳng thấy rõ người nữa. Hay ai tới gần là nó lại ngửi ngửi. Cũng không biết người bỏ nó. Nếu có ngày nghe nó đợi ở đây 10 năm, sẽ thấy trong lòng thế nào? Chắc chỉ cười nó ngốc thôi. Hay hay, chó ấy mà, có khi còn tình nghĩa hơn người nhiều. Tôi mím môi, lòng hơi khó chịu. Thế còn gia đình đó? Bác còn biết tin gì không? Hỏi được vài thông tin hữu ích từ bác bảo vệ. Hôm sau tôi tìm tới Tô Tiểu Na. Cô ấy là cảnh sát khu vực này. Vi hay tới tiệm tôi. Hai đứa cũng coi như có chút thân tình. Mày bảo tao dùng quyền hạn đi tra thông tin cá nhân người khác hả? Ê, mày biết đó là 6 phạm kỷ luật không? Tôi cười ngượng, gãi đầu. Định cố năn nỉ thêm, thì Tô Tiểu Na bất ngờ cười. Nhưng mà... Mày có thể báo án nha. Bảo là nhận được con chó quý, coi như giúp mày tìm chủ cũ vậy. Ra khỏi đồn cảnh sát thì trời đã tối. Mấy bé trong nhóm cứ hỏi tôi kết quả. Tôi không biết nói sao. Đành hỏi thẳng, nếu chủ của tụi mày qua đời, hoặc chủ bỏ rơi tụi mày, kết quả nào? Tụi mày dễ chấp nhận hơn chút. Không hiểu, nhưng tao muốn ở với mẹ nuôi mãi mãi. Mẹ nuôi không bỏ rơi tao đâu. Đồ xúc phân mà dám bỏ bạn Vương à? Làm lưu lạc luôn thì khỏi lo chuyện này. Tao bị bỏ rơi. Tao muốn chủ sống thật tốt. Đồ ngon nhất tao cũng cho mẹ nuôi ăn. Mẹ đừng bỏ gâu nha. Cuối cùng tôi quyết định nói sự thật cho Lai Phúc. Nó đang nằm dưới đất, mắt mở đục, chớp chớp nhìn ra cổng. Tôi xoa đầu nó. Lai Phúc, chủ của mày chưa bao giờ bỏ mày. Lần đó, vì trong nhóm người đi có người dị ứng lông chó, nên chủ bảo mày đợi một chút. Chủ định dọn đồ xong sẽ quay lại đón mày ngay. Nhưng không may, trên đường về, xe tải lớn vượt quá tải, đâm vào xe chủ, cả người lẫn xe rơi khỏi cao tốc. Nên chủ không thể quay lại được nữa. Nói xong, Lai Phúc trông rất bình tĩnh. Nó yếu ớt ngẩng đầu, liếm liếm ngón tay tôi, như không hiểu gì, nhưng mắt lại rưng rưng nước. Người ơi, giúp cậu một lần nữa được không? Cậu nghe nói, có thứ gọi là xô đến cô đến la. Cháu chỉ được ăn một lần trong đời thôi. Cậu muốn thử lắm. Tôi gật đầu, đứng dậy đi tới siêu thị gần đó. Vừa từ siêu thị về, tôi nghe tiếng bác bảo vệ hét lên. Lai Phúc dùng chút sức cuối cùng lao vào dòng xe. Nó chưa kịp đếm xô đến cô đến la, tôi mang cho của nó chôn cạnh mộ chủ nó. Tuổi thọ trung bình của chó chỉ 10 đến 13 năm. Cả đời Lai Phúc chỉ biết đợi chờ. Lần này, chắc là chủ nó thật sự tới đón nó rồi. Sau chuyện của Lai Phúc, tôi buồn mấy ngày liền. Người ta lúc yếu đuối dễ đổ bệnh lắm. Tối bị gió lạnh thổi qua, sáng hôm sau sốt phải vào viện. Đang chuyển nước, tôi thiêu thiêu ngủ, thì nghe tiếng y tá giật mình kêu lên. Ôi, mèo đâu ra chạy vào đây thế này? Cũng dễ thương đấy, nhưng đây không phải chỗ mày vào được đâu nha. Đi ra ngoài nào. Đi đi, tôi nghiêng đầu nhìn Cúc Ca. Nó đang lượn qua lượn lại né y tá đuổi. Thấy tôi, nó kêu meo nhẹ, là mèo của tôi. Cho nó ở lại một lát đi, xong bình truyền tôi sẽ dẫn nó về. Nói xong tôi vẫy tay với Cúc Ca. Y tá mới chịu rời đi. Cúc Ca nhắn trong nhóm, người ơi, mày sao thế? Hôm nay mày không mở cửa. Mèo đi xa lắm, ngửi mãi mới biết mày ở đây. Tôi không rõ mèo có hiểu bệnh là gì không. Chỉ bảo nó, tao cần nghỉ ngơi. Cúc Ca nhảy lên đùi tôi, rồi cuộn tròn nằm xuống. Nó không biết nghỉ ngơi là gì, nhưng muốn ở bên tôi. Chuyển xong, về nhà, tôi mở hộp đồ ăn cho Cúc Ca.
rồi leo lên giường ngủ thiếp đi. Nửa mơ nửa tỉnh, hình như nghe đâu đó tiếng khóc của phụ nữ ngắt quãng thút thít. Tôi tưởng mình mơ ác mộng, chẳng để ý lúc đó Chiêu Tài trong nhóm nhắn, giết hắn. Giết hắn, tao phải giết hắn. Tao chịu hết nổi rồi. Phải bảo vệ chủ nhân. Mèo chó chưa ngủ trong nhóm xôn xao hỏi. Chiêu Tài, nhưng nó không trả lời thêm tin nào. Vài ngày sau, tôi nghỉ ngơi xong, định mở tiệm lại, mới biết chuyện lớn xảy ra. Chú Husky đó gây họa rồi. Sáng hôm qua, khi người đàn ông dắt nó đi dạo, nó cắn chết luôn chủ đực của mình. Sao lại thế được? Con chó đó tôi gặp vài lần. Nó thông minh lắm, không cắn bậy đâu. Tô Tiểu Na thở dài. Cũng vì thông minh quá, nên mới thay chủ nữ bị bạo hành lâu dài. Xử lý mối nguy. Nghe nói sau khi cắn chết người, nó chẳng đi đâu, chỉ chạy ra cửa đợi chủ nữ về. Muốn nhìn cô ấy lần cuối. Lúc đó tôi để ý, Avatar Husky trong nhóm đã biến mất. Tin cuối nó gửi trong nhóm là: cảm ơn mọi người đã quan tâm. Mong mọi người nghe chuyện của tao. Đừng sợ hãi, cũng đừng làm theo. Tao không hối hận. Tao đã bảo vệ chủ của tao. Cổ họng tôi như nghẹn lại. Nó sẽ sao đây? Bị ăn từ hả? Chưa chắc, đang điều tra. Sẽ đưa nó đi kiểm tra trước, xem có bị dại không. Nếu chủ nó chịu trách nhiệm dân sự, có thể nó không bị ăn tử. Nói đơn giản là còn cơ hội. Nhưng tùy chủ nó có cố gắng không. Mấy bé trong nhóm ngây thơ lắm. Tụi nó không hiểu sao Husky đột nhiên mất tích. Chỉ nghĩ nó đi chơi đâu đó, vài hôm sẽ về. Cúc Ca thấy tôi buồn, nhảy lên vai tôi. Người ơi, mày có thể tựa vào lồng ngực rộng lớn của mèo mà khóc. Tôi nhìn Cúc Ca, rồi ôm chầm nó vào lòng. Tiếp theo là cơn bão vuốt ve, xò mặt bóp chân. Đây mới là liều thuốc chữa lành thật sự. Hôm đó, sự hung dữ của tôi khiến cả nhóm run sợ. Lạnh gáy, tiếng kêu của Cúc Ca vang vọng trong nhóm mãi. Đáng sợ, như kiểu mèo đi săn về mỗi ngày. Mẹ nuôi không làm thế với tao đâu. Chỉ xoa đầu tao bảo, ngoan nào. Ngoan nào, ấy. Chẳng phải mèo nào cũng phải trải qua thế này sao? Mẹ tao bảo mèo sinh ra là để người vuốt ve mà. Đám vô dụng. Chỉ khi xúc phân cầu xin. Bản vương mới cho ông thôi. Hôm nay đúng cuối tháng, phải kiểm kho, nên lúc về nhà đã khuya lắm rồi. Cúc Ca biết hôm nay tôi không ổn, đề nghị hộ tống tôi nếu tao gặp nguy thật. Mày là mèo nhỏ sao bảo vệ nổi tao? Người ơi, nhớ kỹ, mày là đàn em của mèo. Mèo sẽ mãi che chở cho mày. Ai ngờ lời thành sự thật. Khi đi qua vườn khu, tôi gặp một gã to con đeo khẩu trang. Linh cảm chẳng lành, tôi chạy vài bước để kéo giãn khoảng cách. Hắn quay lại, lao tới nhanh như chớp, ghi tôi xuống đất, lôi vào bụi cây. Ca dí dao vào cổ tôi. Tôi hoảng loạn cố giữ bình tĩnh. Anh ơi, bình tĩnh. Tôi có tiền đưa anh. Đúng lúc đó, Cúc Ca kêu mèo thật to. Xung quanh vang lên tiếng đáp lại, cao thấp lẫn lộn. Rồi từng đôi mắt lo âu tiến gần, như đốm lửa ma trong đêm tối. Mấy bé lưu lạc tôi từng giúp đều chạy tới cứu tôi. Khác với tiếng nũng nịu thường ngày, giọng mèo lúc này rợn người. Đặc biệt cả chục con cùng lúc gào lên trong đêm yên tĩnh, khiến người ta dựng tóc gáy. Gà căng thẳng nhìn quanh. Cúc Ca nhân cơ hội tấn công trước, rồi từng bé lần lượt nhảy lên, bám vào người gã, cắn xé. Tôi vội lăn ra, hét lên, hắn có dao. Cẩn thận. Cúc Ca lúc này nhắn trong nhóm. Người gặp nguy rồi. Tụi mày ra ban công kêu to lên. Bọn nhỏ trong nhóm nghe lời, kêu ầm ĩ từ ban công nhà mình. Đèn nhà nào nhà nấy sáng dần lên. Bảo vệ nhanh chóng phát hiện bên này. Gã hoảng loạn muốn chạy, bị mèo cắn càng điên tiết. Tôi thấy không ổn. Cúc Ca, quay lại mau. Nhưng đã muộn. Cúc Ca che cho mấy bé mèo khác rút. Bị gã đâm một nhát vào bụng.
rồi hất văng ra. Cuca, tôi hét lên, chạy tới. Máu nhuộm đỏ lông Cuca, từng giọt dính bết trên người nó. Cuca yếu ớt giơ chân vỗ vỗ tôi. Nó nhắn tin cuối trong nhóm, người ơi, mèo bảo vệ mày. Nửa tháng sau, khu nhà trở lại bình yên như xưa. Nhóm chat cũng náo nhiệt như trước. Mẹ nuôi lại kể chuyện phân của tôi rồi. Lát nữa đi làm thêm cục nữa. Cứu mạng, cứu mạng. Mẹ nuôi rơi xuống nước rồi. Thấy thế tôi đã quen, của nhiên. Tin sau là, mẹ nuôi bảo đang tắm. Bảo mèo đừng chui khe cửa. Nước trong cốc súp phân trông ngon ghê. Nếm tí nữa. Hất đổ luôn. Xây rồi, súp phân dám đánh mông bản vương. Nhìn đàn thú trong nhóm trò chuyện, tôi thấy thật ấm áp. Đúng lúc Cuca kêu meo meo vài tiếng, tôi nhìn sang, thấy bác sĩ đang xem bụng Cuca. Hồi phục tốt, có thể cắt chỉ rồi. May mà con mèo này khỏe, nếu không thì nhát dao đó đã trúng nội tạng rồi. Tôi không biết có nên nhân lúc bác sĩ cắt chỉ lên lấy thanh mèo cho Cuca ăn không. Cuca vừa cằn nhằn, vừa chén thanh mèo. Ra khỏi bệnh viện, Cuca đăng ngay một tấm ảnh thanh mèo lên nhóm, rồi lại nhắn thêm một tin cảnh báo. Thanh mèo này ngon thì ngon thật, nhưng ăn lúc bụng ngứa ngứa đau đau khó chịu lắm. Cuca, mày khỏe hẳn chưa? Cuca, mày cũng sắp nuôi súc phân rồi hả? Đúng rồi, mày nhặt được một người. Hắn cần mèo, nên mèo quyết định nghỉ hưu giang hồ. Từ đó, tôi và Cuca sống chung vui vẻ. Một ngày nọ, tôi với Cuca phơi nắng ngoài tiệm. Bỗng có giọng con gái vang lên, cho hỏi: giờ có rảnh tắm cho nó không à? Tôi quay đầu nhìn. Ánh nắng rực rỡ, một cô gái đang dắt theo chú Husky. Cùng lúc đó, trong nhóm tinh linh thú cưng, tiếng phim đong thông báo vang lên: mọi người ơi, lâu lắm không gặp nha.